Hôm nay mình sẽ nói về một chủ đề mà mình nghĩ là có khá nhiều người đang thắc mắc. Đó chính là việc phải lựa chọn may bộ suit đầu tiên của mình như thế nào. Có thể bạn cần một bộ đồ để dự đám cưới, đi phỏng vấn hoặc tham gia những dịp mà nó yêu cầu trang phục lịch sự. Vậy thì video này có thể giúp ích được cho bạn. Đây là một kinh nghiệm mà mình đã đúc kết được sau khi may suit. Đó là trừ khi bạn làm một công việc mà cần phải mặc suit thường xuyên. Còn không thì sau khi may một bộ suit, bạn sẽ có khá ít dịp để mặc nó. Vậy nếu như bạn không cần mặc suit thường xuyên đến như vậy, hoặc đơn giản chỉ là bạn muốn thay đổi phong cách của mình theo một hướng classic một chút, thì việc lựa chọn áo riêng và quần riêng sẽ phù hợp và dễ phối đồ hơn là mua cả một bộ suit. Còn nếu bạn vẫn muốn sở hữu cho mình một bộ suit để tham gia những dịp trang trọng, thì sau đây sẽ là những thông tin bổ ích mà bạn có thể áp dụng. Ngoài suit may đo thì suit may sẵn cũng là một lựa chọn khá phổ biến. Chúng là những bộ âu phục đã được may sẵn theo các kích cỡ áo quần phổ biến. Ưu điểm lớn nhất của loại suit này đó chính là chúng đã có sẵn rồi. Bạn chỉ việc ra tiệm, lựa chọn chất vải, màu sắc và size sao cho nó gần giống với cơ thể của mình nhất. Tuy nhiên, nhược điểm là những bộ suit này sẽ không thể nào vừa vặn hoàn toàn với cơ thể của bạn được. Cho nên nếu bạn có phải mua một bộ suit may sẵn thì hãy mang ra thợ để họ chỉnh sửa lại cho phù hợp với bản thân của mình hơn. Khi mua suit may đo, bạn sẽ được người thợ lấy số đo cơ thể. Sau đó bạn sẽ được lựa chọn chất vải cũng như những chi tiết khác cho bộ suit của mình. Người thợ sau đó sẽ vẽ rập và cắt vải với kích thước cho phù hợp nhất đối với cơ thể của bạn. Đó là lý do mà những bộ suit may đo thường tốn nhiều thời gian hơn để hoàn thiện và mức giá thì cũng cao hơn khá so với những bộ suit may sẵn. Tuy nhiên, mình nghĩ nếu như bạn không cần quá gấp thì lựa chọn hợp lý nên là một bộ suit may đo, bởi vì đối với mình đó là một khoản đầu tư, và khi đã là một khoản đầu tư rồi thì bạn nên lựa chọn những gì mà nó chất lượng cao nhất cũng như nó vừa vặn nhất đối với cơ thể của mình. Đây là một mục khá quan trọng bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến sự đa dụng của bộ suit. Và trước khi nói đến nên chọn màu gì cho suit thì hãy nói đến không nên chọn màu gì cho suit. Và màu không nên chọn đó chính là màu đen, ít nhất là cho bộ suit đầu tiên. Mình đã nghe rất nhiều người nói rằng bộ suit màu đen là classic nhất, hay là John Wick mặc suit màu đen rất là ngầu. Nhưng tin mình, đừng chọn màu đen cho bộ suit đầu tiên của bạn. Màu đen là một màu rất trang trọng và thường thì nó chỉ được dùng độc quyền để may những bộ dinner suit hay còn gọi là tuxedo. Và nếu bạn mặc một bộ suit đen ra đường thì trông bạn sẽ giống như một người vệ sĩ hay một người sát thủ. Và bộ suit đen cũng sẽ khá là khó để bạn có thể tận dụng trong nhiều dịp khác nhau. Vậy nên lựa chọn suit màu gì? Nếu tính theo sự đa dụng của một bộ suit thì màu xanh navy sẽ là sự lựa chọn an toàn và dễ mặc nhất trong hầu hết các trường hợp. Với một bộ suit màu xanh navy, bạn có thể mặc nó đi dự lễ tốt nghiệp, đi phỏng vấn, đi đám cưới, đi tiệc, hầu như dịp nào cũng mặc được. Còn một lựa chọn nữa đó chính là màu xám ghi. Những bộ suit màu này thường rất đẹp và sẽ mang hơi cổ điển hơn một chút. Tuy nhiên thì những bộ suit màu xám là không được đa dụng như màu xanh navy, cho nên nó sẽ phù hợp làm bộ suit thứ hai của bạn hơn sau khi bạn đã có bộ suit màu xanh navy rồi. Nếu đây là lần đầu tiên bạn may đo suit thì có lẽ bạn sẽ bị ngộp với số lượng vải mà bạn có thể lựa chọn cho bộ suit của mình. Để cho bộ suit có được chất lượng tốt nhất thì mình khuyên bạn không nên chọn những loại vải được làm từ sợi nhân tạo, ví dụ như polyester. Và thay vào đó, bạn nên chọn những loại vải mà nó được làm từ những sợi tự nhiên, ví dụ như là wool. Đây là một loại vải được dệt từ sợi lông cừu, cho nên nó sẽ mang lại một sự mềm mại và thoáng mát nhất đối với cơ thể. Bạn có thể xem loại vải mà mình chọn có phải là wool hay không
ngay trên catalog chọn vải, hoặc bạn cũng có thể hỏi trực tiếp người thợ may của mình. Lúc này họ cũng có thể sẽ tư vấn kỹ hơn cho bạn để bạn có thể lựa chọn được loại vải phù hợp với từng dịp cũng như khí hậu nơi bạn đang ở. Khi may đo một bộ suit sẽ có rất nhiều các chi tiết để cho bạn lựa chọn, nhưng đây sẽ là những điều cơ bản để cho bộ suit của bạn được phù hợp nhất. Đối với áo, bạn hãy nói với người thợ may làm phần ve áo là ve khuyết. Đây là loại ve áo phổ biến và an toàn nhất, và nó sẽ phù hợp nhất đối với các dịp cơ bản hàng ngày. Còn hai loại ve áo khác nữa đó chính là ve nhọn và cổ sam. Tuy nhiên, ve nhọn thường sẽ diện hơn và sẽ không quá phù hợp cho những dịp bình thường hàng ngày. Còn cổ sam thì chỉ nên được dùng độc quyền trên dinner jacket mà thôi. Đó là đối với phần áo. Còn đối với quần thì cũng có rất nhiều các chi tiết để cho bạn lựa chọn. Nếu được, bạn hãy nói với người thợ may của mình làm phần cạp quần cao lên tới eo. Lúc này thì nó sẽ tạo ra được một cảm giác là chân bạn được kéo dài hơn, tỷ lệ cơ thể sẽ đẹp hơn. Đồng thời thì quần cũng sẽ ít bị tuột hơn so với quần cạp thấp, thì sẽ tạo một cảm giác mặc thoải mái hơn cho bạn. Gần đây mình hay thấy có một cái trend, đó chính là kết hợp một bộ suit màu đen với áo sơ mi cũng màu đen luôn. Tuy nhiên mình thấy cái cách phối màu này nó có bị try hard kiểu gì đó. Bộ suit màu xanh navy đối với mình sẽ đẹp nhất khi kết hợp với áo sơ mi màu trắng, màu xanh nhạt hoặc là màu hồng nhạt. Và với chiếc áo sơ mi đầu tiên thì mình nghĩ bạn nên chọn là màu trắng, bởi vì lúc này chiếc áo sơ mi màu trắng nhạt sẽ làm nền để cho bộ suit màu xanh navy được nổi bật hơn. Và nếu như bạn có đeo thêm cà vạt thì áo nhạt cũng sẽ khiến cho cà vạt đỡ bị chìm hơn và trông tổng thể sẽ đẹp hơn. Đối với giày, nếu bạn là một người làm việc công sở và cần sự lịch sự tối đa thì một đôi Capitol Oxford màu đen sẽ là sự lựa chọn tốt nhất. Còn nếu bạn cần một đôi giày mang tính đa dụng cao hơn thì một đôi penny loafer màu đen cũng sẽ là một sự lựa chọn rất lý tưởng. Vẫn còn rất nhiều chi tiết khi nói về suit. Tuy nhiên với bộ suit đầu tiên thì đó là những thông tin mà mình nghĩ là có ích nhất. Nói tóm lại, bộ suit đầu tiên của bạn nên là một bộ suit màu xanh navy với phần ve áo khuyết và cạp quần cao. Khi kết hợp với áo sơ mi trắng, giày đen và đeo cà vạt, bạn đã có cho mình một bộ suit hoàn chỉnh phù hợp với hầu hết mọi dịp rồi. Chúc bạn sẽ có được cho mình một bộ suit ưng ý với bản thân nhất. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.